Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình web Giáo dục TV. Hôm nay, chúng ta sẽ bàn về một chủ đề rất nóng và sát sườn với đời sống của hàng triệu hộ gia đình Việt Nam khi nào chuyển nhượng nhà đất không công chứng vẫn được thừa nhận. Và trước khi bắt đầu, tôi xin được nhắc nhỏ, nếu quý vị quan tâm đến những phân tích dễ hiểu, thực tế và hữu ích như thế này, thì đừng quên nhấn đăng ký kênh web Giáo dục TV ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình cập nhật kiến thức luật đất đai và đầu tư bất động sản. Trong bối cảnh luật đất đai 2024 sắp có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2024, câu chuyện về giấy viết tay, một hình thức giao dịch đã từng phổ biến nhiều năm qua, đang trở thành vấn đề gây nhiều tranh luận. Để giải đáp, tôi xin giới thiệu chuyên gia bất động sản, anh Phan Anh. Chào anh, rất vui được mời anh đến với chương trình. Xin chào MC Nguyễn Tâm, chào quý khán giả của web Giáo dục Tí 6. Chủ đề hôm nay thực sự là một câu hỏi lớn của nhiều người dân bởi liên quan trực tiếp đến tài sản, quyền lợi và cả sự an cư của gia đình. Tôi tin rằng buổi trò chuyện sẽ đem lại nhiều thông tin hữu ích. Anh Phan Anh, trước hết, nhiều khán giả của chúng ta vẫn thắc mắc tại sao hợp đồng chuyển nhượng nhà đất lại bắt buộc phải công chứng, trong khi nhiều loại giao dịch dân sự khác không cần. Anh Phan Anh, trước hết, nhiều khán giả của chúng ta vẫn thắc mắc tại sao hợp đồng chuyển nhượng nhà đất lại bắt buộc phải công chứng, trong khi nhiều loại giao dịch dân sự khác không cần. Đây là một câu hỏi then chốt. Để trả lời, chúng ta cần hiểu rõ bản chất của đất đai trong đời sống người Việt. Đất không chỉ là một loại tài sản thông thường mà còn là nơi dựng nhà để lập nghiệp, gắn liền với sinh kế và sự an cư của cả gia đình. Chính vì vậy, nhà nước luôn coi đất đai là loại tài sản đặc biệt phải được quản lý bằng những quy định nghiêm ngặt. Theo Luật Đất đai 2024, điểm A khoản 2 điều 27, mọi giao dịch như chuyển nhượng, tặng cho, thế chấp hay góp vốn bằng quyền sử dụng đất đều bắt buộc phải công chứng hoặc chứng thực. Quy định này ra đời để bảo đảm 4 yếu tố quan trọng: xác minh nhân thân, đảm bảo người ký hợp đồng là chính chủ, không giả mạo; xác minh quyền sở hữu, chỉ những thửa đất hợp pháp, không tranh chấp, không bị kê biên mới đủ điều kiện giao dịch; tư vấn pháp lý, công chứng viên sẽ giải thích rõ quyền lợi và nghĩa vụ của các bên trước khi ký kết; lưu trữ hồ sơ, hợp đồng công chứng được lưu giữ, trở thành bằng chứng chắc chắn khi xảy ra tranh chấp. Vì vậy, công chứng không phải là thủ tục phiền phức, mà chính là chiếc khóa an toàn bảo vệ quyền lợi cho cả người mua lẫn người bán. Tức là, nếu không công chứng, hợp đồng sẽ không có giá trị pháp lý. Đúng vậy, bất kỳ hợp đồng mua bán đất nào lập sau ngày 1 tháng 8 năm 2024 mà không công chứng hoặc chứng thực thì sẽ không được pháp luật công nhận. Nghĩa là bạn có thể trả tiền, cầm giấy viết tay trong tay, nhưng sẽ không thể làm thủ tục sang tên sổ đỏ. Nhưng thưa anh, hàng triệu người dân Việt Nam trong nhiều năm qua đã quen với việc mua bán bằng giấy viết tay. Vậy nhà nước có đóng sập cánh cửa với tất cả những trường hợp này không? Không hẳn là cánh cửa đã đóng sập. Đây chính là điểm nhân văn trong chính sách, pháp luật tuy nghiêm khắc nhưng vẫn để lại khoảng lùi, tạo cơ hội bảo vệ quyền lợi chính đáng của người dân. Theo Điều 42 Nghị định 101/2024 EDCP, có hai nhóm ngoại lệ mà giao dịch bằng giấy viết tay vẫn được pháp luật thừa nhận. Nhóm một là đất chưa có giấy chứng nhận, sổ đỏ. Người mua vẫn có thể hợp thức hóa quyền sử dụng đất nếu nhận chuyển nhượng trước ngày 1 tháng 7 năm 2014 và mảnh đất không có giấy tờ theo Điều 137 Luật Đất đai 2024. Nhận chuyển nhượng trước ngày 1 tháng 8 năm 2024 nhưng đất có giấy tờ theo Điều 137. Hoặc được thừa kế quyền sử dụng đất theo khoản 4 Điều 45. Điều kiện quan trọng, thửa đất không tranh chấp và có chữ ký xác nhận của các bên. Nhóm 2, đất đã có giấy chứng nhận. Ngay cả khi đất đã có sổ đỏ nhưng người mua chỉ cầm giấy viết tay hoặc hợp đồng không công chứng, vẫn có cơ hội xin cấp sổ mới. Thủ tục gồm: nộp hồ sơ đăng ký biến động tại cơ quan có thẩm quyền. Ủy ban nhân dân xã sẽ công khai thông tin giao dịch trong 30 ngày, nếu không liên lạc được với bên bán thì còn phải đăng báo. Sau thời hạn này, nếu không ai khiếu nại, cơ quan đăng ký đất đai sẽ tiến hành cấp sổ mới cho người mua. Tức là, giấy viết tay sau ngày 1 tháng 8 năm 2024 gần như hết giá trị, chỉ còn tác dụng trong những giao dịch cũ, đúng không? Chính xác, nó giống như một cây cầu nối để giúp người dân hợp thức hóa quyền sử dụng đất trong quá khứ. Nhưng kể từ sau ngày 1 tháng 8 năm 2024, mọi hợp đồng mới buộc phải công chứng. Có một ngoại lệ đáng chú ý khi một hoặc cả hai bên tham gia là doanh nghiệp kinh doanh bất động sản. Chẳng hạn, nếu công ty bất động sản bán đất nền cho khách hàng bằng hợp đồng theo mẫu đã đăng ký, thì hợp đồng này không bắt buộc phải công chứng. Tuy vậy, để tránh rủi ro, pháp luật vẫn dựng lên một hàng rào an toàn. Cụ thể, theo Bộ Luật Dân sự 2015, tòa án chỉ công nhận hiệu lực hợp đồng nếu các bên đã thực hiện ít nhất 2/3 nghĩa vụ. Ví dụ, bên mua đã thanh toán phần lớn tiền hoặc bên bán đã bàn giao phần lớn diện tích đất. Như vậy, ngay cả khi không công chứng, giao dịch vẫn phải dựa trên nền tảng thực tế rõ ràng để ngăn ngừa tranh chấp. Có 4 rủi ro cực lớn nếu bạn bỏ qua công chứng khi mua bán đất. Mất tiền nhưng không có đất. Hợp đồng viết tay hoặc không công chứng sẽ không đủ điều kiện sang tên. Điều đó đồng nghĩa dù bạn đã trả tiền,
quyền sử dụng đất vẫn đứng tên người bán. Bạn chẳng khác nào ôm tiền hộ cho họ. Nguy cơ bị lật kèo bất cứ lúc nào. Người bán hoàn toàn có thể quay lại, viện cớ rằng hợp đồng vô hiệu để đòi lại đất. Lúc ấy, bạn vừa mất tiền, vừa mất đất, lại thêm rắc rối pháp lý kéo dài. Không thể làm sổ đỏ. Khi nộp hồ sơ sang tên, cơ quan chức năng sẽ từ chối ngay vì hợp đồng thiếu công chứng. Kết quả, mảnh đất bạn mua chỉ tồn tại trên giấy tờ viết tay, hoàn toàn không được pháp luật bảo hộ. Tài sản bị đóng băng. Không có sổ đỏ hợp pháp, bạn cũng không thể bán lại, không thể thế chấp, không thể tặng cho. Tài sản trở thành cục đá treo chân, vừa mất giá trị, vừa gây áp lực tài chính lâu dài. Chỉ một lần bỏ qua công chứng, cái giá phải trả có thể gấp nhiều lần số tiền bạn tưởng tiết kiệm được. Anh Phan Anh, nhìn tổng thể, dường như pháp luật đang vừa nghiêm khắc, vừa linh hoạt. Đúng vậy, pháp luật đã chọn cách nghiêm mà vẫn nhân văn. Nghiêm khắc ở chỗ, từ ngày 1 tháng 8 năm 2024, hầu hết mọi hợp đồng chuyển nhượng đất đều bắt buộc phải công chứng hoặc chứng thực. Nhưng nhân văn ở điểm, những giao dịch giấy tay diễn ra trước thời điểm này vẫn có cơ hội được hợp thức hóa, tránh cho người dân cảnh mất trắng vì thiếu hiểu biết. Tuy nhiên, câu chuyện không dừng lại ở đó. Nó mở ra nhiều băn khoăn đáng suy ngẫm. Liệu việc hợp thức hóa có vô tình khiến một số người xem nhẹ pháp luật, tiếp tục chọn đường tắt? Nếu cứng rắn vô hiệu hóa tất cả, hàng triệu hộ dân sẽ rơi vào cảnh thiệt hại nặng nề, ai sẽ đứng ra gánh? Và trong tương lai, khi công nghệ số bùng nổ, có nên tiến tới hợp đồng điện tử, chữ ký số để thay thế công chứng truyền thống? Vậy, với người dân, bài học rút ra là gì thưa anh? Có 4 nguyên tắc vàng mà bất kỳ ai khi mua bán đất cũng cần khắc ghi. 1. Đừng vì nhanh gọn mà bỏ qua công chứng. Công chứng không phải là thủ tục rườm rà, mà chính là tấm khiên rẻ nhất và an toàn nhất để bảo vệ cả người mua lẫn người bán. Một lần ký trước mặt công chứng viên có thể giúp bạn tránh được những rắc rối pháp lý kéo dài hàng năm trời. 2. Nếu đã lỡ mua bằng giấy tay trước ngày 1 tháng 8 năm 2024, hãy sớm hợp thức hóa. Pháp luật đã mở cho bạn một cánh cửa cứu cánh. Đừng chần chừ, bởi càng để lâu, nguy cơ tranh chấp hoặc gặp rắc rối về thủ tục sẽ càng cao. Chủ động làm thủ tục hợp thức hóa sớm đồng nghĩa với việc bạn đang tự bảo vệ tài sản và quyền lợi của chính mình. Và khi giao dịch với doanh nghiệp, dù không bắt buộc, vẫn nên công chứng. Luật cho phép doanh nghiệp ký hợp đồng mẫu không cần công chứng. Nhưng trên thực tế, việc công chứng vẫn là một lớp bảo hiểm cần thiết. Nó không chỉ giúp bạn yên tâm, mà còn tăng tính chắc chắn nếu chẳng may xảy ra tranh chấp. 4. Luôn cập nhật kiến thức pháp luật, đừng chỉ nghe truyền miệng. Một sai lầm phổ biến là nhiều người tin vào lời có đất hay thông tin truyền miệng để rồi rơi vào cảnh mất tiền, mất đất. Pháp luật thay đổi liên tục và chỉ khi bạn chịu khó cập nhật, bạn mới có thể chủ động bảo vệ quyền lợi của mình. Nhớ kỹ, trong giao dịch bất động sản, sự an toàn của bạn nằm ở việc hiểu luật và tuân thủ đúng quy trình, thay vì chạy theo sự nhanh chóng hay tin vào kinh nghiệm truyền miệng. Nghe anh phân tích, tôi thấy rõ, mỗi người dân đứng trước hai con đường, hoặc công chứng để được bảo vệ, hoặc bỏ qua công chứng là tự đưa mình vào rủi ro. Đúng không? Và trong một xã hội pháp quyền, câu trả lời gần như hiển nhiên, chọn an toàn luôn là lựa chọn khôn ngoan nhất. Xin cảm ơn chuyên gia Phan Anh đã chia sẻ những phân tích sâu sắc và rất thực tế. Quý vị khán giả thân mến, hy vọng buổi trò chuyện hôm nay đã giúp quý vị hiểu rõ hơn khi nào chuyển nhượng nhà đất không công chứng vẫn được thừa nhận. Nếu thấy nội dung hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh web Giáo dục TV và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích mới nhất về luật đất đai và thị trường bất động sản. Xin chào và hẹn gặp lại!